Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một cái thủ thuật nhỏ để điều chỉnh cái màu nền của cái tekla phiên bản mới về cái màu của tekla version 21.1 trở về trước. Thì cái màu nền của những cái phiên bản đời cũ ấy nó có cái màu xanh gọi là huyền thoại, khá là đẹp. Thì điều chỉnh cái đó thì chúng ta sẽ để trong cái bảng ấn vào option, các bạn kích Ctrl E. Đây, chúng ta sẽ vào cái phần model view, phần background color. Đấy, thì bốn cái giá trị của color 1 2 3 4 chúng ta sẽ điều chỉnh theo cái value như thế này. Các bạn sẽ nhiều điền theo background color 1 0.98 0.98 0.99. Các bạn sẽ nhập 0.98 cách 0.98 0.99 rồi 0.99 0.99 và 0.99. Ok, value color 3 0 0.37 0.99 0.37 0.99 enter và 0.21 0.46 0.8 0.21 0.46 0.88. Đó, sau đó các bạn sẽ kích vào apply. Ok, chúng ta lưu mô hình này và các bạn sẽ kích vào open resize, kích vào cái model chúng ta vừa mới đang làm. Thì các bạn đợi một chút xíu để mở mô hình lên, mô hình nặng mô hình lại, chúng ta sẽ được cập nhật cái màu này. Đấy, màu xanh huyền thoại tekla phiên bản từ 21.1 trở về trước. Thì cái tip này chúng ta sẽ đọc ở cái phần này, các bạn sẽ chúng ta sẽ chỉnh cái background về phiên bản xem những phiên bản 21.1 trở về trước thì màu rất là đẹp. Đó, đó là cái cách để chỉnh. Chúng ta sẽ vào ấn vào option. Ok, chúc các bạn làm việc hiệu quả với tekla. Ok, xin chào các bạn.